chính phẩm chất chỉ những người thông minh mới có. 1. Thà giả ngốc một chút chứ đừng tự cho mình thông minh. 2. Thà giả nghèo chứ đừng khoe khoang giàu sang. 3. Thà bị lừa còn hơn không dám tin một lần. 4. Thà khỏe mạnh cũng không cần đến công danh lợi lộc. 5. Thà là người bình thường cũng đừng mua danh chuộc tiếng. 6. Thà rằng chịu thiệt còn hơn chiếm món lợi nhỏ. 7. Thà thua một cách vinh quang chứ đừng chỉ luôn thắng mãi. 8. Thà chịu vất vả chứ đừng ham lạc thú. 9. Đừng toan tính khôn lõi vì làm người không có ai là ngốc cả. Bạn có mấy điều trong số đó, comment ngay bên cạnh nhé.